Ngay từ khi mới sinh ra, em bé đã có một khả năng tự nhiên đáng kinh ngạc. Đó là khả năng tự học hỏi về thế giới xung quanh thông qua chơi. Trong những thập kỷ gần đây, khoa học đang đưa ra nhiều bằng chứng cho thấy trẻ nhỏ liên tục học hỏi, kết nối, tìm hiểu thế giới xung quanh thông qua các trải nghiệm vui chơi tích cực. Vui chơi rất quan trọng cho việc phát triển não bộ của trẻ. Vui chơi cho phép trẻ phát huy sự sáng tạo của mình thông qua việc phát triển trí tưởng tượng, sự khéo léo, sức mạnh thể chất, nhận thức và cảm xúc. Làm sao để trẻ có thể học thông qua chơi? Học thông qua chơi liệu có thể ứng dụng rộng rãi trong các trường học? Rất là trăn trở và muốn tìm một cái cách nào đó để chạm tới từng đứa trẻ một và chạm tới 100% học sinh trong lớp mình. 15 hoạt động học thông qua chơi này sẽ là một gợi ý tốt cho các thầy cô để các thầy cô có thể lựa chọn đưa vào trong cái thiết kế của mình. Học thông qua chơi, cẩm nang hoạt động giáo dục dành cho giáo viên và phụ huynh có con ở bậc tiểu học. Chương trình đã tổ chức áp dụng hoạt động học thông qua chơi tại 2 địa điểm ở Thái Nguyên và Hà Nội. Các thầy cô cùng cố vấn đã cùng họp bàn để đưa ra những hoạt động và giáo án mang lại nhiều lợi ích nhất cho các em học sinh. Cái hoạt động của em tổ chức cho các em học là kể chuyện trong ngày thông qua môn toán. Vì sao cô Hường lại chọn cái hoạt động kể chuyện theo ngày để thực hiện ở môn toán? Đối với đặc điểm tâm lý của các em học sinh lớp 1 ấy, thì các em rất thích nghe kể chuyện. Trong cái câu chuyện mà cô kể ở môn toán ấy, nó không đơn thuần là một câu chuyện mà nó lại có liên quan đến nội dung kiến thức. Em nghĩ là cái phương pháp này cũng khá là dễ vận dụng vào với các bạn học sinh lớp 1, đặc biệt là môn tiếng Việt. Và cứ đầu giờ mà cô kể một câu chuyện gì đó thì đến giờ tiếng Việt tiếp theo các bạn lúc nào cũng hào hứng chờ đón cái giờ tiếng Việt đấy để xem hôm nay cô sẽ kể câu chuyện gì. Cô giáo quyết định sẽ sử dụng hoạt động kể chuyện theo ngày để khởi động tạo không khí cho đầu giờ học. Chúng ta hãy cùng xem ngày hôm nay tiết học sẽ bắt đầu như thế nào. Cô giáo phải suy nghĩ, lựa chọn nội dung câu chuyện để cho nó phù hợp với lại nội dung của tiết dạy và cũng phải gây hứng thú cho các con. Trước khi vào giờ học, cô sẽ kể cho chúng ta nghe một câu chuyện. Câu chuyện có tựa đề 2 chú gấu tham ăn. Trong khu rừng kia có 3 mẹ con nhà gấu, gấu mẹ và 2 gấu con. Một hôm, 2 gấu con xin phép gấu mẹ: "Thưa mẹ, cho chúng con tự đi kiếm ăn ạ." Câu chuyện của cô giáo nói về 2 anh em nhà gấu. Khi tìm thấy miếng ăn thì ai cũng lo sợ mình được phần ít hơn, để rồi bị một chú cáo lừa ăn hết đồ ăn mình kiếm được. Bắt đầu bài học bằng một câu chuyện, có vẻ như cô giáo đã thành công khi tạo được sự tò mò cho học sinh. Mà 2 chú gấu vẫn chưa kiếm được gì ăn. Bỗng 2 anh em nhà gấu nhìn thấy một miếng phô mát rất là to. Gấu anh cầm miếng bánh trên tay, nhưng gấu em lại nghĩ chắc anh mà chia là anh sẽ lấy phần nhiều hơn đấy, còn để cho mình phần ít hơn. Các con nhớ là cái câu chuyện mình nghe ấy, nó có những cái chi tiết nào liên quan đến tiết học tới đây. Bây giờ một em cho cũng biết trong câu chuyện cô kể có mấy con vật. Cô mời Lực. Em thương cô là con gấu, con cáo già. Sau khi kể xong câu chuyện, đúng rồi cô đấy, đã đưa ra những câu hỏi để khai thác những yếu tố toán học trong câu chuyện. Và sau đó khéo léo dẫn dắt vào nội dung bài học hôm nay về nhiều hơn, ít hơn và bằng nhau. Cách làm này đã khiến các em trở nên hào hứng và ấn tượng với nội dung tiết học hôm nay. Rất giỏi, cả lớp khen bàn thư nào. Đúng rồi đấy. Mọi khi cô giáo không kể chuyện, bây giờ cô giáo mới kể chuyện như thế. Bài học của em hôm nay liên quan về bằng nhau với nhiều. Hôm nay em học môn toán, em được nghe kể chuyện. Cô kể chuyện em rất thích. Học sinh của tôi hôm nay là rất hăng hái để được trình bày ý kiến của mình. Và các em cũng biết lựa chọn các từ ngữ có liên quan đến bài học. Cô mời các bạn quan sát tiếp 3 hình ảnh phía dưới. Các em trao đổi với bạn. Hãy so sánh số bát, số ca và số bát, số thìa và số bát. Với câu chuyện kể đầu giờ về những yếu tố nhiều hơn, ít hơn, bằng nhau,
các học sinh đi vào tiết học một cách dễ dàng hơn và chắc chắn trẻ cũng sẽ nhớ lâu hơn nội dung tiết học ngày hôm nay. Thưa cô, cho con nhiều hơn chia ba. Vâng, cảm ơn bạn. Cô Mai Nhi. Đúng rồi đấy các bạn ạ. Ở hình ảnh thứ nhất, số cốc nhiều hơn số bát. Hoạt động chuyện kể theo ngày hay còn gọi là mỗi ngày một câu chuyện là một cái ý tưởng tốt cho việc các em học sinh có thêm một cái kho chuyện kể, và cũng đồng thời thông qua những cái câu chuyện mà các em được kể nó sẽ có tác dụng phát triển cái ngôn ngữ cho các em, cũng như là có cái khả năng giáo dục thông qua những cái ý nghĩa của cái câu chuyện này. Các giáo viên đều tìm kiếm cách thức để học sinh quan tâm, tò mò và ham học hỏi những điều mới mỗi ngày. Chuyện kể theo ngày, Grade of the Day sẽ là một gợi ý tốt cho họ. Đây là hoạt động được sáng tạo bởi giáo viên người Thụy Điển tên là Mikael Hermansen. Hiện nay, chuyện kể trong ngày là một trong những cách thức giảng dạy được đánh giá cao ở Thụy Điển và được giáo viên nhiều nước ở châu Âu và Mỹ sử dụng. Với phương pháp chuyện kể trong ngày, bạn sẽ truyền cảm hứng học những điều mới mẻ cho học sinh mỗi ngày. Grade of the Day is such a great activity to spark curiosity in the classroom. As a teacher, in a very short time you can share random but very interesting facts about the world. It can really be about any kind of subject. In fact, usually it can be linked to more than one subject. And I would say it's most powerful if you use that variation and switch it up so it appeals to all of your students. Really, any topic is possible. And if you do it right, it will soon become a favorite part of the day for many of your students. Tại một lớp học khác ở Hà Nội, cô giáo cũng đang áp dụng học thông qua chơi. Cô hãy chào cả lớp. Chúng con chào cô ạ. Cô mời các con ngồi xuống ạ. Chúng mình sẽ bắt đầu giờ học tiếng Việt ngày hôm nay bằng một câu chuyện rất là thú vị mà không giống như những câu chuyện bình thường. Mình nghĩ là với mỗi giáo viên, đặc biệt là giáo viên dạy tiếng Việt ấy, thì nên sử dụng cái hoạt động kể chuyện theo ngày. Thứ nhất là khi mà sử dụng cái hoạt động này, trẻ con được một cái là các bạn rất là hứng thú vào bài học và rất tò mò với ngày hôm nay mình học cái gì. Các con biết không, ngày xưa dưới sự cai quản của bà mẹ ngôn ngữ ấy, thì các con chữ sống rất hòa thuận, yêu thương nhau. Một hôm bà mẹ ngôn ngữ mới đi ra ngoài và trước khi đi bà mẹ có dặn rằng các con không với bài được học đi về các ra con ngoài chữ, một mình. cô giáo đã sáng tạo Sau ra khi một bà câu mẹ chuyện ngôn ngữ mà vừa ở đi đó ra khỏi các một con cái, chữ là nhân vật chính, thế là khiến có các em một học sinh con cảm chữ thấy tò mò về bài học. rón rén mở cánh cửa ra. Nó định thò chân ra bên ngoài cửa, nhưng định thò chân rồi ấy thì nó lại dừng lại và nghĩ rằng hình như mẹ có dặn mình là không được đi ra ngoài. Nhưng đúng lúc đấy có một âm thanh rất kỳ diệu vang lên, và nó nghe thấy âm thanh đấy hay quá, nó quyết định đi ra ngoài luôn. Thế thì đố các con, đấy là con chữ gì? Ai biết nào? Bảo Minh thử xem nào. Sờ nhẹ. Minh Châu. Chữ bờ. Tiến Minh nào. Có rất nhiều các con chữ mà các bạn đoán ra, nhưng đúng có một con chữ đã không nghe lời mẹ của mình và đã bước ra khỏi cánh cửa đấy. Đấy chính là con chữ sở. Mời cả lớp ạ. Những câu chuyện đấy thì người giáo viên cũng đã gài gắm những cái giá trị nhân văn hay bài học về cuộc sống cho trẻ con, và nó cũng không quá là xa cuộc sống hàng ngày của các bạn ấy. Và trên đường đi, chữ sở nhìn thấy một cái cây. Trên cái cây ấy có một con gì đó, nhưng mà con chữ sở này lại không biết đấy là con gì. Các bạn lớp 1A2 thử giúp con chữ sở đấy xem đây là con gì nhá. Con chim, nhưng bạn nào biết chính xác con chim này tên là gì không nhở? Nguyễn Phong. Con thưa cô là con chim sẻ. Con chim sẻ, đúng là con chữ sở này đã Cô gặp giáo một đã con chuẩn bị chim cả sẻ những trên bức đường. tranh Thế để bây giờ phục thử vụ này. cho câu chuyện kể Hãy hôm nay, tìm cho cô những khiến học sinh tiếng càng lúc có càng tập chứa trung chữ và phát sở. biểu sôi nổi trong tiết học của mình. Sở chính xác. San. Cô hay quá. Sa.
ánh mắt của các bạn ấy vui tươi là mình thấy hài lòng. Tức là các bạn ấy không có sự mệt mỏi khi học tiếng Việt mà nhìn thấy một tâm thế sẵn sàng. Con thấy câu chuyện cô kể vui và con thích ạ. Chứ sợ đi ra ngoài mà không xin phép mẹ ạ. Chữ sờ và chữ sờ ạ. Các con thử đoán xem đôi bàn tay của ai, của con chữ nào mà đã kéo chữ sờ. Câu chuyện của cô giáo vẫn được tiếp diễn với sự hưởng ứng hào hứng của các em học sinh để dẫn dắt vào các con chữ được học ngày hôm nay. Chữ E lúc này đang ngủ trưa. Ngân An. Cái xẻng rất hay. Sư, tiếng sư, sờ ư sư. Sau đó mình có gặp lại các bạn đấy thì các bạn ấy cũng có kể lại được câu chuyện của cô ngày hôm nay liên quan tới con chữ mà mình học. Và từ những câu chuyện đấy các bạn ấy sẵn sàng đọc những câu chuyện có liên quan tới các con chữ đấy và sẵn sàng dùng những cây bút chì tưởng rằng là khô cứng nhưng mà sẽ viết được những con chữ rất là nhỏ bé xinh xinh. Thì mình nghĩ rằng là cả cô cả trò hôm nay đều rất là vui. Cô Huệ quyết định sau phần mở đầu bài học bằng một câu chuyện để giới thiệu các con chữ, cô giáo tiếp tục cho các em chơi các trò chơi để ghi nhớ kiến thức. Cố lên, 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 cố lên. Chữ sờ này. Sau đó sẽ là các bài học trong sách giáo khoa và phần tập viết chữ. Lên cao một chút này. Sau đó là cô uốn ra đây, điểm này. Cô uốn ra đây này. Con thấy tiết tiếng Việt hôm nay vui ạ. Vì câu chuyện nó hay. Con thích phần kể chuyện nhất ạ. Nếu như mà không kể chuyện thì tụi con sẽ phải hơi chán. Con thích con đã kể chuyện nhiều hơn nữa. Chuyện kể theo ngày thì sẽ giúp cho các em học sinh phát huy được cái khả năng tư duy của mình đối với những cái chi tiết trong câu chuyện mà có liên quan đến nội dung của bài học. Hoặc cũng có thể là các em sẽ từ những cái câu chuyện kể mà các thầy cô giáo chia sẻ với các em thì các em sẽ có hứng thú hơn cho việc đi tìm đọc những cái câu chuyện khác. Gray trong tiếng Thụy Điển có nghĩa là điều gì đó. Gray of the Day, chuyện kể theo ngày, là một khái niệm học tập được xây dựng dựa trên các bài học ngắn gọn. Chuyện kể theo ngày bao gồm một lời giới thiệu ngắn như một đầu mối trước mỗi bài học của hôm sau để tạo sự tò mò cho học sinh. Sau đó sẽ là một bài học ngắn từ 8 đến 10 phút, chứa đựng các thông tin ngắn gọn và được kể như một câu chuyện. Cuối cùng là phần kể lại chuyện. Các học sinh được khuyến khích kể lại câu chuyện đã được nghe cho cha mẹ sau khi trở về nhà. Các nghiên cứu chỉ ra rằng kể lại từ trí nhớ của mình là một trong những cách hiệu quả nhất để học và để ghi nhớ kiến thức. Well, let's say your topic of the grade of the day is cashew nuts. As a teacher, you can announce the topic the day before with a riddle or a clue like, I'm some kind of nut, but I grow on an apple. What am I? This can motivate your students to find an answer. The next day, during the micro lesson, you can share all kinds of interesting facts about cashew nuts. You can talk about how cashews grow on an apple, which is quite unique. You can talk about what cashews can be used for, or about famous food dishes with cashew nuts in it. And as always, try to build up towards a wow fact. Did you know that Vietnam is the world's largest cashew nut producer? And that makes Vietnam the undisputed leader in cashew nut production. The third part of the grade of the day is also really important to retain the information that it was about. First, ask your students to write down 3 things they remember in their notebooks. Then, ask your students to retell this information to someone else at home or outside of school, which again stimulates joy in learning, it makes it meaningful and it makes it very engaging. Sau này trong những giờ tiếng Việt của tôi thì đến một lúc nào đó thì chính các bạn học sinh sẽ là người kể chuyện hay khám phá ra những câu chuyện đấy và gói ghém về mang về kể cho bố mẹ của mình. Lợi ích của hoạt động chuyện kể theo ngày: tạo cho các em học sinh sự tò mò và hứng thú để tiếp nhận kiến thức của tiết học, giúp trẻ phát triển nhận thức và hiểu ý nghĩa của bài học hơn, giúp trẻ phát triển ngôn ngữ, cảm xúc thông qua các câu chuyện, khuyến khích trẻ kể những gì được học với gia đình, tạo sự kết nối giữa nhà trường và gia đình nhiều hơn.
học thông qua chơi, cẩm nang hoạt động giáo dục dành cho giáo viên và phụ huynh có con ở bậc tiểu học.